Ở video trước, nếu ai đã xem qua kênh của mình thì chắc hẳn bạn vẫn còn nhớ người dân ở hai đảo Westray và Papa Westray của Scotland, Vương quốc Anh mỗi ngày thường phải chi 20 đô la Mỹ, khoảng 500.000 Việt Nam đồng, cho mỗi chuyến bay ngắn kéo dài chỉ khoảng 74 giây. Và đối với họ nó giống như chuyến xe buýt mà chúng ta di chuyển hàng ngày vậy. Video hôm nay mình xin giới thiệu với mọi người về một thị trấn độc đáo nhất thế giới, nơi mà người dân lấy máy bay chỉ để đi làm hay đi ăn sáng mỗi ngày. Nó được ví như là vùng đất trong mơ cho những ai yêu bầu trời. Thị trấn Spruce Creek, thị trấn nổi tiếng khắp nước Mỹ khi mà mỗi nhà tại đây đều sở hữu máy bay riêng. Nó nằm ở vùng đông bắc bang Florida, Mỹ. Khu vực này được đặt tên là thị trấn hàng không hay thị trấn sân bay. Một cộng đồng chỉ có khoảng 5.000 người sinh sống và có 1.300 ngôi nhà, nhưng trong đó có tới 700 chủ nhà xây dựng nơi chứa máy bay và bãi đáp riêng trước mỗi căn biệt thự của họ. Thay vì đi ô tô, các gia đình lựa chọn máy bay làm phương tiện di chuyển chỉ để đi làm, đi ăn sáng hay đi chợ mà thôi. Họ xây đường băng riêng dẫn thẳng ra đường cao tốc được định vị bằng hệ thống GPS. Với những người yêu thích máy bay, thì cuộc sống ở Spruce Creek có thể ví như chốn thiên đường. Tại sao lại như vậy? Bạn phải mất hàng giờ chuẩn bị xếp đồ, di chuyển đến sân bay, sau đó tiếp tục đợi vài tiếng để xếp hàng, lấy vé, làm thủ tục. Ở đây, bạn chỉ cần mở cửa gara, khởi động máy bay và lăn bánh trên đường băng rồi cất cánh. Spruce Creek không phải cộng đồng dân cư duy nhất có sân bay riêng ở Mỹ. Được biết, khái niệm thị trấn sân bay hình thành từ sau Thế chiến thứ hai. Mô hình này ra đời sau Chiến tranh Thế giới thứ hai, khi Mỹ có quá nhiều phi công thất nghiệp và đường bay bỏ không. Số lượng phi công vào khoảng dưới 34.000 vào năm 1939, nhưng đã tăng lên tới hơn 400.000 năm 1946. Để giải quyết tình trạng này, Cục Quản lý Hàng không Dân dụng Mỹ đã đề xuất xây dựng 6.000 căn cứ không lưu trên khắp cả nước, mở đầu cho việc hình thành mạng lưới bay rộng lớn và sự ra đời của các cộng đồng dân cư có chung niềm yêu thích với máy bay. Mô hình Airpark, thị trấn hàng không đã được ra đời từ thời điểm này. Với mô hình Airpark, mỗi lần đi máy bay, người dân không cần phải chạy xe ra các sân bay cách xa nhà, mà đơn giản chỉ cần bước ra khỏi cửa là leo lên máy bay và có thể đáp ngay ở đường băng trước sân nhà vô cùng thuận tiện. Carlos Bravo, một cư dân lâu năm của Spruce Creek chia sẻ, khi đến đây, cảm giác như tôi đến Disneyland lần đầu tiên vậy. Spruce Creek lúc ấy tuy chưa hoàn tất quy hoạch nhưng trông như một khu phố thực sự, trong khi hầu hết các sân bay dân sự khác chỉ có một dải cỏ nhỏ ở trung tâm với những ngôi nhà đủ kiểu. Nơi đây thực sự sang trọng. Bravo đã làm phi công từ năm 16 tuổi và đã mất nửa năm tìm một sân bay phù hợp để có thể sử dụng chiếc máy bay của mình đi đến Chicago. Cư dân Spruce Creek sống rất đoàn kết và gắn bó. Hầu hết trong số họ là phi công chuyên nghiệp, thường xuyên sử dụng thuật ngữ hàng không khi nói chuyện. Khoảng một nửa cư dân ở đây là những người không làm nghề hàng không như bác sĩ, luật sư, nhà đầu tư bất động sản, nhưng đều có chung niềm yêu thích với máy bay. Cứ vào sáng thứ Bảy mỗi tuần, nơi đây có một thói quen thú vị là mọi người thường tập trung tại đường băng, sau đó cất cánh theo nhóm 3 người và di chuyển tới một trong những sân bay địa phương chỉ để ăn sáng và trò chuyện. Họ gọi đây là Saturday Morning Gaggle, hay còn gọi là lê la sáng thứ Bảy, và luôn duy trì nó đều đặn hàng tuần. Người dân sống ở Spruce Creek đều có mức thu nhập cao. Những ngôi nhà tại Spruce Creek có giá từ 169.000 đến 2.650.000 đô la Mỹ, khoảng gần 4 tỷ cho đến gần 60 tỷ đồng, tùy theo diện tích. Trong khi đó, biệt thự lớn hơn với nhà chứa máy bay có giá lên tới hàng triệu đô la Mỹ. Ngoài mức sống cao, người dân nơi đây còn tự hào với an ninh nghiêm ngặt, có đội tuần tra bảo vệ 24 giờ, hàng loạt câu lạc bộ bay, dịch vụ cho thuê và huấn luyện bay, cũng như có hẳn một sân golf 18 lỗ cũng được xây dựng phục vụ cho nhu cầu giải trí. Ngoài ra, nơi đây còn có nhiều hồ nước nhỏ chứa đủ loại động vật hoang dã. Các phi công thường xuyên lo lắng về các loài chim, bao gồm kền kền, vượn và đại bàng có thể dễ dàng hạ gục một chiếc máy bay nhỏ. Hiện có hơn 600 cộng đồng bay rải rác khắp nước Mỹ, tập trung chủ yếu ở các bang Arizona, Colorado, Florida, Texas và Washington, trong đó Spruce Creek được xem như cộng đồng lớn nhất. Phong cách sống thú vị này thậm chí đã lan tới nhiều nơi trên thế giới, bao gồm Canada, Nam Phi và Costa Rica. Đấy, như trên màn hình các bạn có thể thấy người ta đã đi làm bằng máy bay rồi. Còn mình vẫn phải phấn đấu, lao động, làm việc và chia sẻ những điều thú vị, hấp dẫn đến mọi người để có cho mình một chiếc xe máy dù là bình dân nhất cũng được. Còn bạn có muốn sống một cuộc sống như thế này không? Đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới cho mình biết nhé!
Cảm ơn các bạn đã xem video đến đây. Nếu các bạn cảm thấy video ngày hôm nay thú vị và bổ ích thì đừng quên like và đăng ký kênh Nhất Thế Giới để ủng hộ tinh thần mình có động lực ra nhiều video hay hơn nhé. Tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo.